Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Thạch Hạo cùng U Vũ đã chiến với nhau một trận hết sức quyết liệt. Tuy vậy, đến cuối cùng, tên kia vẫn là thất bại. Mở đầu tập 149, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Vân Hy đứng bên cạnh người Thạch Hạo. Lúc này, hai người ở hai đầu đối lập với nhau. Với Vân Hy, nàng bị đám người cao tầng trong tộc ép phải lấy mạng Thạch Hạo, còn nam nhân kia, anh ấy cùng đám cao tầng lại đang lời qua tiếng lại gay gắt. Sau một hồi đứng bên cạnh nhau và cùng nhau nói một vài lời, Vân Hy đột nhiên đánh ra một đạo công kích về phía trước, che đi tầm nhìn của mọi người. Xong xuôi, nàng liền nói lời xin lỗi tới Thạch Hạo và nói anh ấy rời đi, nếu không sẽ bỏ mạng. Nghe vậy, Thạch Hạo vẫn lặng yên đứng đó. Sau cùng, Thạch Hạo chỉ nói một câu duy nhất, đó là mình không trách cũng không giận Vân Hy, chính mình hiểu tất cả. Thấy tràng cảnh giữa hai người, trên trời cao, đám cao tầng của Thiên Nhân tộc vô cùng tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liền hợp lực chuẩn bị công kích. Đối diện với nó, Thạch Hạo hai cánh đột nhiên dang rộng. Sau đó, anh ấy liền lao thẳng lên trời cao, đối đầu với đám người kia. Thế nhưng, từ trên trời cao, một luồng ánh sáng vàng đã phóng xuống, ép về phía Thạch Hạo. Đáng tiếc, nó vẫn là bị phá vỡ. Chưa hết, ngay sau khoảnh khắc đó, bàn tay Thạch Hạo khẽ động, một luồng ánh sáng lóe lên, bảo cụ liền xuất hiện. Lấy ra một bình ngọc, Thạch Hạo liền ném nó về phía trước. Ngay lập tức, chiếc bình kia liền hóa lớn, sau đó thu lại thân thể một tên vào trong đó. Cứ thế, Thạch Hạo một mình giao chiến với 12 tên thần hỏa cảnh của Thiên Nhân tộc và nhanh chóng lấy mạng được 4 tên trong số đó. Kết quả này, đừng nói là Thiên Nhân tộc, dù là tu sĩ các giáo cũng kinh hãi. Chuyện này quá khó tin, không ngờ lại thành ra như thế. Còn Thạch Hạo, miễn dịch pháp lực sắp hết, anh ấy quyết đoán lùi về phía sau, thu hồi pháp khí rồi bảo vệ bản thân, hạ xuống trước sơn môn đạo tràng Chí Tôn. Một lát sau, nơi xa truyền tới tiếng nổ vang rền, ánh sáng hừng hực bốc lên, một bóng người kinh khủng xuất hiện, khiến toàn bộ trời đất đều run rẩy. Sau đó, thanh âm người kia vang lớn nói: "Một con giun, con dế nho nhỏ lại dám mạo phạm bộ tộc ta, hôm nay để xem ngươi trốn đi đâu." Dứt lời, trong hư không, một thân ảnh khổng lồ hiện ra chụp cánh tay về phía Thạch Hạo. Cảm nhận được luồng khí tức này, Tề Đạo Lâm bất chợt mở hai mắt. Sau đó, toàn bộ người ông lóe sáng, phù văn sau lưng hóa lớn chỉ trong tích tắc đã biến thành một hư ảnh khổng lồ, đưa tay đấm văng bàn tay kia ra xa. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, hai bóng hình khổng lồ tách nhau ra. Còn Thạch Hạo, anh ấy đã được lão sư cứu thoát trong gang tấc. Lúc này, nhìn thấy Tề Đạo Lâm đứng trước mắt mình, ông lão của Thiên Nhân tộc tên Mạc La quát lớn nói: "Tề đạo chủ, vì sao ông lại làm thế? Ta không hề có thù oán gì với ông." Nghe vậy, Tề Đạo Lâm lạnh lùng đáp: "Không thù không oán, tại sao ngươi lại chạy tới đây tấn công đệ tử của ta? Ngươi chán sống hay muốn thân thể hóa thành tro bụi?" Nghe vậy, trong lời nói của Mạc La hạ thấp dần. Tuy nhiên, hắn ta vẫn nhắc cho Tề Đạo Lâm nhớ về những chuyện năm xưa. Thế thế, Tề Đạo Lâm cũng thoáng trầm ngâm, ông nhớ về mình nhiều năm trước khi tới đây, sơn môn này chỉ là một đống đổ nát. Tuy nhiên, sau một hồi cự cãi, cả hai bên vẫn không có bên nào nhường lại bên nào, bởi vậy cuộc chiến lại tiếp tục diễn ra. Lúc này, toàn thân Tề Đạo Lâm phát sáng, hai tay khẽ động, ông liền vận chuyển phù văn khiến nó hóa lớn. Sau đó, từ bên trong phù văn, một đạo công kích bắn ra. Chứng kiến công kích phóng tới người, Mạc La ánh mắt trở nên kiên định, phù văn đánh ra, ông ta liền phá giải công kích phóng tới. Tuy nhiên, trong hư không, nơi phù văn khổng lồ đang tỏa sáng kia, hư ảnh Tề Đạo Lâm đã xuất hiện. Thấy vậy, tên kia cũng vận chuyển phù văn. Sau lưng hắn ta, một luồng ánh sáng vàng lóe lên, dùng toàn bộ lực lượng ngưng tụ vào quyền cước, hắn ta liền lao tới đánh về phía Tề Đạo Lâm. Đáng tiếc, vừa mới chạm vào phù văn, thân thể hắn ta bị Tề Đạo Lâm đấm bay ra xa. Thấy vậy, Mạc La vô cùng tức giận. Lúc này, lão cầm lên hét lớn, một màu đỏ cũng liền lan tràn khắp nơi này. Nhìn thấy luồng ánh sáng đỏ đang không ngừng bốc lên, Thạch Hạo lo lắng. Thế nhưng, Tề Đạo Lâm vẫn bình tĩnh, phù văn lưu chuyển, một luồng lôi điện tỏa sáng. Sau đó, hư không run rẩy, một bàn tay mạnh mẽ ép xuống. Trong khoảnh khắc đánh trúng, thân thể Mạc La nứt ra, xương cốt vỡ nát, dưới bàn tay lớn kia, hắn không cách nào chống lại được. Sau cùng, hắn chỉ còn sót lại một tia nguyên thần chưa có bị diệt. Cuối cùng, Tề Đạo Lâm nhìn về phía trước, ông thông cáo với toàn thiên hạ, Thạch Hạo chính là đệ tử của mình và cũng là truyền nhân duy nhất của đạo tràng Chí Tôn. Nghe xong, không ít người sợ hãi, còn Thạch Hạo hướng về vị lão nhân kia, anh ấy cũng nhanh chóng khom người cảm tạ với lão sư của mình. Thấy thế, Tề Đạo Lâm khoan khoái. Tuy nhiên, trong lúc đó, ở tại một nơi xa, cảm nhận được chuyện vừa xảy ra, một thiếu niên anh tuấn bất chợt mở mắt. Trong con ngươi của hắn giờ đây tràn ngập là sát ý. Liệu rằng tập 149 sẽ còn những gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!